Xin chào mọi người, và mọi người mùa này là mùa World Cup và mọi người muốn biết rằng có một cái quán cà phê nào đó vừa coi bóng đá lại là vừa có thể ngắm được máy bay không, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đi khám phá một cái quán cà phê kiểu sân vườn rất đẹp, rất rộng và có một cái màn hình bóng đá rất lớn phục vụ cho mọi người coi 104 trận đấu ở tại World Cup 2026 này. Và hôm nay đi khám phá thôi. Đây là một cái quán cà phê mà rất là thân thuộc với mọi người. Nó có một cái màn hình LCD, một màn hình LED chứ, rất lớn luôn, phát sóng. Và anh chủ ở đây cũng là một người rất là đam mê bóng đá. Anh có hẳn một cái sân bóng đá cho mọi người thuê ở đây rất nhiều luôn. Và một chút cập nhật cho mọi người là những cái trận vào buổi sáng sớm á, thì ở quán luôn luôn phục vụ mọi người nha. Mọi người có thể tới cùng anh chủ coi bóng đá được đó. Và đó là quán cà phê của chúng ta ngày hôm nay. Và hôm nay thì chúng ta cùng xem là ở quán cà phê này có cái máy bay nào đến và đi, và góc nhìn nó như thế nào nhé. Và hôm nay nhân là trận đấu của Hàn Quốc và Cộng hòa Séc, thì chúng ta sẽ tới với khám phá xem một vài chiếc máy bay của Hàn Quốc tới sân bay Tân Sơn Nhất gồm có những máy bay nào nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 737F chở hàng của Korean Air Cargo, một hãng hàng không vận tải đến từ xứ sở Kim Chi, và chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và Korean Air thì có những chuyến bay vận tải sáng sớm, thường là những dòng Boeing 737F này tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ máy bay đang giảm tốc trên đường băng 25 phải. Giảm tốc rất là nhanh luôn. Và Korean Air Cargo là một hãng hàng không vận tải rất là lớn. Trước đây thì hãng hàng không sử dụng dòng máy bay Boeing 747-400F tới sân bay Tân Sơn Nhất, nhưng mà dạo này thì toàn sử dụng dòng Boeing 737F này thôi. Và bây giờ thì máy bay sẽ nhanh chóng thoát ly khỏi đường băng 25 phải và nhanh chóng di chuyển vào khu vực bên trong bãi đỗ. Và hiện tại thì cũng nhân đây mình cũng đang cập nhật đến thời điểm hiện tại, thì khi mà quay cái video này thì tỷ số vẫn đang là 0-0 giữa Cộng hòa Séc và đội tuyển Hàn Quốc. Và mọi người thấy không, đây là một cái quán cà phê rất là đặc trưng nhé. Chúng ta có một cái màn hình LED rất lớn để chúng ta có thể vừa coi bóng đá này, vừa thỏa đam mê bóng đá, và chúng ta có thể tranh thủ lúc đấy có thể quay chụp máy bay được. Và nhân thể chúng ta đang nói đến dòng Boeing, thì hôm nay thì mình nhân thể ở đây thì mình sẽ cho mọi người thấy được dòng Boeing 737 Max và Boeing 737 thường thì nó sẽ khác nhau như thế nào. Thường thì sẽ là ở cái phần đầu cánh, cái winglet thì sẽ chia đôi ra, và đặc biệt là cái phần động cơ của Boeing 737 Max thì sẽ to và tròn hơn một chút so với Boeing 737 bình thường. Và bây giờ chúng ta sẽ thấy chiếc Boeing 737 Max của Malaysia Airlines, và chúng ta sẽ thấy động cơ nó sẽ tròn to hơn một chút nhé. Và bây giờ máy bay đang giảm tốc. Và chúng ta sẽ thấy được đặc trưng đây là Boeing 737 Max của Malaysia Airlines, và chúng ta sẽ thấy cái đầu cánh chia đôi, và động cơ thì có những cái phần răng cưa như vậy, và động cơ nó sẽ to hơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Boeing 737 thường của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện từ sân bay của Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và chúng ta sẽ thấy được rằng cái điểm khác biệt đầu tiên là cái sắc led này thì không có phần chia đôi ra, và động cơ nhìn nó sẽ nhỏ hơn và có phần dẹt hơn. Và Boeing 737 là một trong những dòng máy bay đối thủ cạnh tranh với Airbus A320, 321. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được nhìn cận cảnh hơn về cái đầu cánh cũng như là động cơ. Và mọi người thấy đó là động cơ của Boeing 737 thường thì nó bị nhỏ hơn một chút và nhìn nó không đồ sộ. Thứ hai là cái sắc led đó, mọi người thấy không, nó chỉ có một cái hướng lên thôi chứ không còn một cái chia xuống nữa. Và bây giờ đây là chiếc máy bay Boeing 737 của China Airlines đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và đó là những cái phân biệt nhỏ để chúng ta có thể phân biệt đâu là Boeing 737 thường, đâu là Boeing 737 Max. Và hiện tại thì Boeing 737 Max đang là chủ lực về các dòng bay thân hẹp, dòng bay khu vực của nhà Boeing để có thể cạnh tranh đối thủ với các dòng máy bay Airbus A321neo, Airbus A320neo đó mọi người. Và bây giờ tạm biệt với dòng Boeing 737, chúng ta sẽ tới với các máy bay khác nha. Và ở quán cà phê Air Coffee này thì chúng ta sẽ thấy được các máy bay cất và hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn và rất là sát. Và đặc biệt là chúng ta sẽ nhìn được cận cảnh hơn những cái máy bay nhỏ nhỏ như thế này để có thể lăn trên đường băng.
Tại vì những cái máy bay nhỏ như thế này nếu mà nhìn ở các quán cà phê khác thì nó bay rất là nhanh và chúng ta sẽ không nhìn được cận cảnh đâu. Và khi mà lăn dưới mặt đất nhiều khi là do cái động cơ nó rất là mạnh, máy bay thì nhẹ thì nó sẽ phải đảo ngược động cơ liên tục như thế này để có thể giảm tốc độ trên đường lăn. Và đây là một trong những cái đặc trưng của máy bay phản lực thương gia tư nhân đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc Airbus A330neo của hãng hàng không Starlux. Hãng hàng không đến từ Đài Loan và chiếc máy bay cũng đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và hôm nay thì hãng hàng không Starlux sử dụng dòng máy bay Airbus A330neo. Thông thường thì buổi sáng này thì hãng sẽ xen kẽ dòng máy bay Airbus A350-900, nhưng mà hôm nay thì hãng sử dụng dòng Airbus A330neo. Và hãng hàng không Starlux đang rất là nỗ lực để gia nhập liên minh hàng không Oneworld. Nhưng một vài thông tin hành lang cho thấy rằng Starlux đang bị đối sức trong khi mà gia nhập liên minh hàng không Oneworld với sự phản đối của Cathay Pacific. Và đây là hình ảnh mà lúc ở quán này chúng ta có thể vừa ngắm máy bay vừa xem được bàn thắng của World Cup đây. Đây là bàn thắng gỡ hòa 1-1 của Hàn Quốc vào lưới Cộng hòa Séc đấy. Rất là hay luôn, ở đây chúng ta có thể thấy được rất là nhiều. Và ngay sau đó thì chúng ta có một hãng hàng không Asiana Airlines, hãng không đến từ Hàn Quốc, và chiếc máy bay Airbus A330neo 300 này chứ đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và đó, chúng ta có thể vừa coi máy bay vừa coi bóng đá được ở cái quán này rất tiện luôn. Và bây giờ thì chiếc Airbus A330neo này hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và đây, cái màu sơn này sẽ cuối năm nay thì sẽ không còn cái màu sơn này nữa, do Asiana sẽ sát nhập vào Corne đó mọi người. Và sắp tới đây thì Asiana Airlines sẽ rời khỏi liên minh Star Alliance và sẽ sát nhập với Corona và sẽ gia nhập liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà Vietnam Airlines cũng đang tham dự. Còn bây giờ thì tạm biệt chiếc Airbus A330neo 300 của hãng không Asiana, chúng ta sẽ tới với Boeing 7478F của Cargolux. Đây là một chiếc máy bay mà có rất là nhiều điều thú vị và mọi người có thể lên trang fanpage của mình để có thể đọc thêm nhé, tại vì nó rất là dài luôn. Và đặc biệt là có những cái sticker rất là đẹp như chữ Cargolux, có chữ K50 và Lux. Đó, nó cũng là một trong những hệ thống cách điệu và có rất là nhiều thông tin chi tiết trên cái phần đầu cánh nữa. Và mọi người có thể tham khảo thử, đây là một trong những chiếc máy bay rất là đặc biệt của hãng không Cargolux đó. Và máy bay đang nhanh chóng giảm tốc trên đường băng 25 phải và chiếc máy bay sẽ trôi xuống cuối đường băng luôn. Và chúng ta đang thấy đây là động cơ của chiếc Boeing 7478F đây, và cũng có một chút răng cưa ở phía sau đó, đó rất đẹp. Và đây là động cơ của GE, đấy, mọi người thấy cái logo của GE đó, đó. Và đây là quang cảnh của đầu máy bay đây, rất đẹp luôn. Và máy bay đang trôi xuống cuối đường băng rồi. Và đây mình cũng nói rằng đây là một cái quán cà phê rất đẹp, rất là tiện cho mọi người trong mùa World Cup này, có thể vừa ngắm máy bay vừa có thể xem được các trận bóng đá vào buổi sáng. Và nếu mà có may mắn, nếu anh chủ mà coi cái trận 2 giờ sáng thì mọi người cũng có thể đến quán nhé. Quán thì mở cửa liên tục luôn, nên thế là mọi người có thể tới đây và coi bóng đá và ngắm máy bay được. Còn video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.